cái thứ thời tiết hanh hao chớm thu khiến con người ta thèm đi đâu đó thèm dịch chuyển và viết nên những câu chuyện thật bình dị của những gã lang thang núi rừng kia thật đẹp thật thơ những cung đường ngút ngàn hùng vĩ lại thèm thêm những chuyến đi dài thật dài